Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Machi. Ngày hôm nay mình lại tiếp tục làm video clip để hướng dẫn các bạn là về một cái ban bệnh của một cái dòng máy mà mình thấy là cũng rất hay xảy ra của những cái dòng máy giá rẻ bình dân. Thì hiện tại thì mình đang sửa cái mạch máy điều hòa của máy điều hòa TCL. Đây, điều khiển ở đây các bạn, gọi là thịt chó luộc ấy. Cái ban bệnh này thì mình thấy là rất hay xảy ra ở các cái dòng máy giá rẻ, giá bình dân. Chính vì thế mà hôm nay mình sửa chữa cái máy này thì mình sẽ làm video clip để hướng dẫn cho các bạn và một số anh em nào chúng ta chưa nắm được thì chúng ta tham khảo thêm. Còn những anh em nào chúng ta đã làm nhiều rồi, chúng ta đã nắm được rồi thì chúng ta có thể bỏ qua. Rồi, thế thì đầu tiên mình đã kết nối tất cả các cái quạt rồi dây cấp nguồn. Ở đây mình sử dụng cái bóng đèn để thay cho cái lốc máy các bạn nhé. Rồi, mình sẽ tiến hành bật máy lên để chạy thử cho các bạn xem hiện tượng của nó xảy ra là hư hỏng là bệnh gì. Rồi, mình sẽ để điều khiển là 20 độ C này, mình để điều khiển là 20 độ C này. Đấy. Thứ nhất, các bạn để ý là gì? Là cái hiển thị này nó đang hiển thị bao nhiêu độ các bạn có biết không? Đấy. Tại sao nó lại hiển thị cái số 93 cao như này? Thì các bạn đừng lo lắng, đây thực ra là gì? Một số cái dòng máy máy Trung Quốc ấy, hoặc là sản xuất tại Trung Quốc ấy, thì nó hay có cái dạng gì hiển thị ở dạng độ F và độ C. Điều khiển của chúng ta thì đang hiển thị là gì? 20 độ C như thế này. Đấy, thế mà đây là nó hiển thị là gì? Mình thấy là đang hiển thị là độ này là độ F các bạn nhé. Thì các bạn thử tăng giảm này. Đấy, mình tăng giảm 20 độ C thì các bạn thấy là gì? Nó chỉ hiển thị cái số 68 thôi. Đây mình lên này 70 này, 21 độ thì nó hiển thị là 70 này. Thế sau đó là gì? Sau đó thì nó lại nhảy về là 93. Tại sao sở dĩ nó lại nhảy như này? Thì mình vừa kiểm tra cái hiện trạng máy hư hỏng này và mình sẽ hướng dẫn các bạn về cái sự cố mà nó xảy ra trên cái mặt hiển thị của một số cái dòng máy như thế này. Thì đầu tiên các bạn thấy là mình để là gì? 21 độ thì nó chỉ hiển thị là gì? 70 độ. 70, số 70 thôi. Đây chính là cái nhiệt độ 21 mà mình đặt. Còn cái 93 này là nhiệt độ trong phòng hiện tại, là nhiệt độ ở phòng hiện tại là 93 độ F. Và nhiệt độ cài đặt đang là 70 độ, 70 độ F. Thế thì làm nào để chuyển nó về cái chế độ độ C? Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn là chúng ta sẽ thoát cái chế độ độ F này về cái độ C để cho người ta dễ sử dụng, thông thường và quen thuộc. Thì chúng ta tất cả các dòng máy mà kiểu dạng là máy bình dân giá rẻ thì cái thao tác mình thấy nó cũng giống nhau thôi. Và tất nhiên là mỗi hãng nó sẽ có một cái cách vào khác nhau. Thì gặp cái máy nào thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là chúng ta sẽ thực hiện trên máy đó. Đầu tiên chúng ta sẽ tắt máy đi. Rồi chúng ta cắt nguồn cho nó rút điện đi. Rồi chúng ta chờ khoảng tầm 3 đến 5 giây. Ta chờ khoảng 3-5 giây thì chúng ta làm gì? Lại cấp điện lại cho máy. Rồi mình sẽ gì? Mình sẽ bật máy lên. Rồi sau đó chúng ta sẽ bấm nút sleep, chế độ ngủ này 8 lần. 1 2 3 4 5 6 7 8. Đấy, các bạn thấy chưa? Sau khi chúng ta bấm đủ cái nút sleep này 8 lần thì nó đã trở về nhiệt độ trong phòng hiện tại là 34 độ C. Và nhiệt độ cài đặt này, mình bấm này, các bạn nhìn này, 21,5 này, 21 này, 20,5 này, 20 này. Đấy, các bạn thấy là gì? Nó đã đồng bộ quay trở về là gì? Độ C. Rồi, như vậy là một cái giới thiệu nho nhỏ chia sẻ với các bạn là chúng ta sẽ chuyển đổi giữa chế độ C và độ F. Rồi, sau đây chúng ta sẽ mình sẽ tắt máy đi. Mình rút điện ra và mình sẽ tiến hành gì? Bật điện lại để xem máy gặp hiện tượng gì. Rồi, mình sẽ đặt nhiệt độ thấp nhất. Rồi, mình đặt 16 độ các bạn nhé. Đó, các bạn nghe tiếng gì chưa? Mình vừa nghe tiếng cạch một cái mà cái bóng đèn này nó không có sáng. Đó, đấy chính là bệnh của nó các bạn ạ. Tức là gì? Máy chạy, quạt chạy bình thường, mọi thứ bình thường mà không đóng lốc. Thậm chí chạy lâu cái nó báo lỗi. Bởi vì sao? Chạy lâu thì cái sensor đồng này nó không có lạnh thì nó sẽ báo lỗi.
Đây, sau đây mình sẽ tiến hành kiểm tra cho các bạn xem là có đúng chính xác là căn bệnh này là gì. Đã nghe tiếng cạch rồi mà không cấp điện cho lốc máy không. Rồi, đây mình sẽ hướng dẫn các bạn kiểm tra luôn. Mình sẽ lật trực tiếp như này để đo đếm cho các bạn thấy rằng là gì. Rồi, ok, mình sẽ để cái quạt này lên đây. Rồi, khi các bạn làm thì chúng ta nên lần mạch trước cho cẩn thận. Còn đây là mình hướng dẫn cho các bạn thì mình sẽ tiến hành là gì, mình sẽ tiến hành kiểm tra trực tiếp để cho các bạn nắm được. Tiếng cạch chính tỏ là dơ le lốc đã đóng mà không có điện cho lốc máy. Để xác minh là nó có chính xác là chúng ta để xác minh là nó chính xác là gì, xem có chính xác là cái dơ le này đã được điều khiển, mạch điện đã điều khiển đóng nó chưa, cho nó hoạt động chưa, mà nó không có điện, hay là nó chưa mạch điện chưa điều khiển nó đóng. Thì để xác minh được là cái dơ le này đã đóng hay chưa thì mình sẽ đo cho các bạn xem để chúng ta sàng lọc chính xác. Đầu tiên chúng ta sẽ đo thang 250V này các bạn này. Chúng ta sẽ đo một chân gì, chân trung là pha N. Với đầu tiên là chúng ta đo chân cấp nguồn vào chỗ cầu chì này là có nguồn này. Đấy, 220V này. Chúng ta đo cái chân bên tiếp điểm của dơ le này. Đó, các bạn thấy là gì? Không có điện áp này. Chứng tỏ là gì? Cái chân tiếp điểm từ đây sang đây là chưa đóng. Rồi sau đó chúng ta sẽ tiến hành gì, đo cái điện 12V điều khiển cái dơ le này, xem là nó gì, xem là nó đã cái dơ le đã đóng hay chưa. Thì chúng ta sẽ đặt một que đen vào chân mát, thì các bạn có thể để ở chân mát của tụ lọc nguồn 12V bất kỳ, một chân mát tụ lọc nguồn 12V bất kỳ, hoặc là chân mát của chỗ nào cũng được. Các bạn có thể chọn là chân 8 của cái gì, IC, chân 8 của IC 2003 cũng được, là chân mát. Chúng ta sẽ đo chân nguồn cấp. Nguồn cấp là cái đường mạch to hơn. Đó, các bạn thấy không? Nguồn cấp là 13V. Nguồn cấp là đường mạch to hơn. Chúng ta sẽ đo cái gì, cái chân còn lại của nó. Các bạn để ý là gì, chân còn lại chúng ta đo là gì, không có điện áp. Chân còn lại là không có điện áp các bạn nhé. Còn chân cấp vào đang là gì, chân cấp vào đang là 13V, và chân còn lại của dơ le là gì, không có điện áp. Bây giờ mình sẽ lấy điều khiển, mình bấm tắt để cho các bạn xem. Thì chúng ta sẽ tắt máy đi và chúng ta sẽ đo gì, đo chân còn lại. Các bạn thấy này, sau khi chúng ta bấm tắt máy đi thì chân còn lại là gì, lại có điện áp. Đó, chân vào vẫn có điện áp này. Chân còn lại thì sau khi chúng ta bấm tắt điều khiển đi thì chân còn lại lại có điện áp. Thì điều đó chứng tỏ là gì, điều đó chứng tỏ là con dơ le này vừa đóng. Tại vì khi nó đóng á, thì cái chân này được nối mát, thì chúng ta cái đo cái chân còn lại của dơ le này chân dơ le thì nó chỉ có gì 4 chân, 2 chân tất điển điện 220, 2 chân thì là gì, 2 chân là cuộn hút của dơ le. Thì một chân người ta đã cấp sẵn nguồn 12V như mình vừa đo cho các bạn xem ở đây. Còn chân còn lại này người ta sẽ điều khiển nối mát bởi một con IC2003, một con bóng bán dẫn nằm trong IC2003. Thế thì khi dơ le chưa đóng thì bao giờ chúng ta sẽ đo gì, dơ le mà chưa hoạt động, con dơ le này chưa hoạt động thì chúng ta đo cả 2 chân cuộn hút của nó đều có điện áp. Chân cấp điện vào là có điện áp 12V. Ở đây thì cái mạch điện nó hơi cao, điện áp nó 13-14V thì không phải là vấn đề gì quan trọng cả. Đấy, rồi chân gì, chân chờ nối mát là có điện. Thì khi mà chúng ta làm gì, khi mà con dơ le này đã được cái gì, đã được mạch điện ra lệnh đóng, tức là ra điện nối cái chân này xuống mát rồi, thì điện áp nó đã sụt. Mình bật lại máy cho các bạn xem. Rồi chúng ta sẽ chờ, mình sẽ đo trực tiếp cho các bạn xem. Là chúng ta sẽ đo sẵn đồng hồ ở cái gì, ở cái chân chờ nối mát của nó. Quạt ra lạnh đã chạy.
Các bạn thấy là chân chờ nối mát của nó là điện áp hiện tại đang là 14V theo như đồng hồ của mình đang đo. Nếu như mạch điện ra lệnh đóng con dơ le này xuống thì chân này sẽ bị mất điện áp hoặc là bị sụt giảm so với đầu vào. Thông thường thì nó điều khiển nối mát thì chân này sẽ được nối xuống mát thì nó sẽ sẽ sụt áp xuống gần như là còn 0V. Còn nếu dơ le này chưa được điều khiển thì điện áp nó vẫn luôn luôn gần như là bằng đầu vào. Thì các bạn để ý. Các bạn chú ý cái đồng hồ đo điện để chúng ta xác minh. Chúng ta xác minh cái lý do hư hỏng thật chính xác thì chúng ta sẽ sửa chữa nó hoàn toàn chính xác. Đấy, các bạn thấy là gì? Nghe tiếng tạch một cái và là gì? Và cái điện áp ở chân mình đang đo này, kim đồng hồ mình đang đo là 13,4V và lập tức tụt về 0. Điều đó chứng tỏ là con dơ le này đã đóng. Dơ le này đã đóng mà chúng ta đo điện áp gì? Chúng ta đo điện áp 220V. Ở chân tiếp điểm đầu ra của dơ le này lại không có điện áp. Trong khi đầu vào đang có là gì? Trong khi đầu vào đang có là 220V như này. Đấy. Mà tiếp điểm đầu ra lại gì? Lại không có. Điều đó chứng tỏ là chúng ta kết luận là gì? Bị hỏng con dơ le cấp lốc này. Bị mô ve tiếp điểm bên trong dẫn đến là gì? Cái bóng đèn này không sáng. Đồng thời là không có điện áp ra ở đây khi mà mạch điện đã điều khiển đóng dơ le. Còn trường hợp mà cái điện áp ở đây mà nó không sụt thì không sụt về 0, tức là gì? Mạch điện chưa điều khiển đóng dơ le thì chúng ta lại phải điều tra nguyên nhân khác. Còn ở trong trường hợp này chúng ta thấy là gì? Tiếng dơ le đã có tiếng đóng cạch một cái. Đồng thời là cái điện áp sụt ở đây đã mới về 0. Điều đó chứng tỏ là dơ le đã được điều khiển đóng mạch và lại không có, trong khi đó lại không có điện cấp ra cho lốc máy. Như vậy điều đó khẳng định là gì? Hỏng dơ le. Giờ mình sẽ tiến hành thay thế dơ le. Mình sẽ tắt máy đi. Đây. Con dơ le trong mạch người ta đang dán cái tem có chữ ACLCOM này các bạn nhé. Đó, con dơ le trong mạch in là người ta đang dán cái chữ ACLCOM. Mình sẽ hút và thay thế con dơ le khác. Rồi, sau khi mình đã hút cái dơ le ra ngoài thì các bạn thấy là con dơ le này rất là mới, nhưng mà linh kiện thì do Trung Quốc sản xuất cho nên là chất lượng nó hơi bị kém. Cái quan trọng của chúng ta là không phải là cái quan tâm đến cái chất lượng của dơ le này, mà chúng ta quan tâm đến làm cách nào để xác định được là cái bệnh này nó hư hỏng thuộc về cái linh kiện nào để chúng ta sửa chữa và thay thế. Thế thì các bạn để ý là khi thay thế con dơ le này thì chúng ta lưu ý một điều là ở đây người ta có ghi là gì? Thứ nhất là điện áp sử dụng nó là 12V. Hai là dòng làm việc là gì? 20A 250V AC. Thế thì chúng ta chỉ cần lưu ý là thứ nhất là chúng ta thay thế là đúng điện áp sử dụng là 12V DC, là điện một chiều 12V. Thứ hai là cái dòng chịu đựng của nó là 20A, thì đối với máy 9 thì các bạn thay là 20A. Máy 12, máy 18 thì các bạn có thể thay là 25A. Còn đối với máy 24 thì các bạn phải thay là dơ le là gì? 30A. Đấy nhá, các bạn nhìn này. Đây nó hơi bóng, nó rất là khó nhìn. Đấy, các bạn nhìn chưa? 20A 250V này. Mình sẽ tận dụng cái linh kiện chính hãng ở trong những cái bo mạch hỏng như này. Những linh kiện chính hãng của hãng Omron, thường người ta gì? Hãng Omron này thì thường là những cái thương hiệu người ta đến từ rất là lâu rồi. Thì các bạn sẽ thấy là gì? Chất lượng nó rất là tốt. Và các bạn để ý ở đây là điện áp quy định sử dụng của dơ le là 12V DC và dòng làm việc là 20A. Các bạn nhìn kỹ là 20A 250V AC. Như vậy rất là phù hợp cho thay thế cái mạch này. Mình sẽ hút cái dơ le này ra để thay thế cho cái dơ le hư hỏng này. Rồi, sau khi mình đã hút được con dơ le ở trong cái mạch điện ra như này thì mình sẽ thay thế con dơ le hư hỏng bị dán tem này. Các bạn nhớ để ý ở trên cái gì? Trên cái dơ le người ta sẽ ghi cái gì? Sơ đồ nó là cái phần mà chân 12 này người ta vẽ cái gì? Cuộn hút. Còn phần
chân 34 người ta vẽ tiếp điểm, chúng ta phải thay thế cho nó đúng. Chúng ta lại không để ý, chúng ta hàn lộn chân. Rồi, sau khi đã hàn xong thì mình sẽ tiến hành lại cắm mạch quay lại để thử cho các bạn xem. Chúng ta lại sử dụng cái bóng đèn này thay thế cho cái lốc máy. Rồi, ok. Giờ mình sẽ cắm điện vào. Rồi, bật máy lên. Quạt giàn lạnh đã chạy. Đấy, các bạn thấy gì? Dưa le, quạt giàn lạnh chạy và dưa le đóng cạch cái và bóng điện nó sáng luôn. Như vậy là gì? Chắc chắn là dưa le này bị hư hỏng. Chúng ta thay thế dưa le khác là đã ok luôn. Dưa le đóng và đã cấp điện được cho cùng nóng hoạt động. Rồi, như vậy là mạch điện đã chạy ok. Và vừa rồi là mình đã chia sẻ cho các bạn về cách chúng ta xác định, kiểm tra, sửa chữa một cái ban bệnh khá là đơn giản. Tuy nó đơn giản vậy nhưng mà nếu như chúng ta không biết thì chúng ta cũng không có, một số bạn chúng ta không nắm vững được về cái nguyên lý cũng như là cái cách kiểm tra thì chúng ta cũng không thể giải quyết được những căn bệnh mà đối với mình thì mình thấy là nó rất là chi là đơn giản. Đấy, chính vì thế mà mình mới làm cái video clip này để với mục đích là chia sẻ cho tất cả các bạn, anh em đồng nghiệp, những bạn nào mà chúng ta còn yếu thì chúng ta hãy tham khảo thêm để mà giúp trang bị cho mình thêm những kiến thức căn bản để chúng ta có thể sửa chữa được những cái ban bệnh thực tế như này. Rồi, và vừa rồi và cái mạch điện đã chạy ok rồi thì mình xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình và xin chúc tất cả các bạn là thành công. Nếu các bạn thấy video của mình chia sẻ hay và hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách là bấm like video cũng như là bấm nút đăng ký kênh và nhớ bật biểu tượng rung chuông để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của Điện lạnh Mai Chi. Và mình xin kết thúc video ở đây và hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.